Đây đồ của chị hôm nọ chị để lại đây. Con Tuần, con Tuần. Con ở mẹ nhá, mẹ không về đâu là ở với con thì con đưa con ở đây với mẹ nhá, con đi với bác đi nhá. Con ở đây với mẹ đi nhé. Chị có về không? Chị về chứ? Coi có gì chị nói với em chứ. Chị đang bị nên là không chăm sóc cháu được nên là nhờ em chăm sóc cho. Chị ốm á, ốm như thế nào? Ho thì đi về nhà đi lấy thuốc uống thì mới đỡ chứ chị. Chị không về thì em cứ để cháu ở đây, em không mang cháu đi đâu. Cháu nó cần chị chứ. Chị bị ốm như thế nào? Bị ốm không chăm sóc cháu được. Em nhưng mà chị bị ốm như thế nào chị phải nói chứ. Chị cứ nói chị là bị ốm thôi, chị không nói do ốm vì bệnh gì. Chị nói thế em về. Đấy, chị nói đi. Em nghe chị nói Chị thế nào? mình ốm mình không chăm sóc được cháu nhờ em chăm sóc hộ chị. Chị cứ bảo chị bị ốm thì ốm như bị bệnh như thế nào thì phải nói ra xem có chữa được không chứ. Không nói là em đi về. Nghe chị nói Chị bị làm sao chị nói chứ. Mình về đi đấy. Hai bụng hết to rồi. Chị về này, chị về với em. Về thì em còn đi tìm đồ mua lấy thuốc hoặc là đi tìm thuốc gì để điều trị chứ. Chị ốm như này rồi thì về với em đi. Về nhà thì em còn chăm sóc chứ. chị không muốn làm phiền em nhờ em chăm sóc cháu hộ chị. Chị bị bệnh nặng. Nặng hay là nặng nhưng mà đi và lấy tìm thuốc về uống thì nó lại khỏi. Chị biết rồi chị. Còn đi mẹ bảo mẹ về đi. Mỗi chị cứ đi chỗ này chỗ kia này mà cháu nó cũng cần chị chứ. Chị không muốn Về làm nhà thì phiền em em. có thời gian em chăm sóc được. Nhờ em chăm sóc cháu hộ chị. Chị không muốn làm phiền em và cháu. Dắt tay mẹ về đi. Bảo mẹ về đi. Đi, chị đi về với em đi. Đi, chị đi về đi. Em đi cháu đi. Đi. Em đi Đi. về. Đi, chị phải về với em chứ. Chị không về mà sao mà cháu nó cần chị mà. Chị không về đâu. Chị, bây giờ chị không về ở với em đi. Bây giờ chị không về ở với em nhá. Chị phải ở thế bây giờ chị ở đâu đi, ở một nơi cố định đi. Thì em đi lại thì em tìm được thuốc thì em còn lấy được cho chị chứ. Giờ chị đi về chỗ hôm nọ chị ở đi. Cô ở với em thì đi ở chỗ hôm nọ ở ấy. Ở đấy nó cố định, đừng đi chỗ này chỗ kia nữa. Chị đi xuống đấy ở cố định ấy, còn
lên được thì lên trên ở với con ở trên lều ấy, em đi làm chị cứ chạy chỗ này chỗ kia là bị ốm như thế, nó là bệnh nó càng nặng thêm. Ở cố định đi để em đi lại em có thời gian chăm sóc. Con này đấy. Đồ đạc của chị ở đâu, hôm nọ chị để đâu hết rồi? Lấy về đây đi. Giờ ở đây cố định nữa, đừng đi nữa. Lái nha con nha. Đây bác sửa cho mẹ.
ơi, con ở đây mẹ nhé, con đi lấy nước, không có nước à? Con ở đây mẹ à? Bóng ơi, bác đi tìm cái gì ăn á? Không có gì ăn đâu.
con đói chưa? Đói á? Đổ cái này xong ăn nhé. Nghỉ nhá, bẩn nhá con. Đi làm bẩn nhá. Nhớ đấy. Này, bao gồm được. Con ném đi. Bẩn đấy. Nghỉ nhá.
Thế chị ơi, cầm thử cho cái bông. Bát đâu hết rồi? Cái vỡ hết à? Này chị ơi. Đây thử. Ăn đi. Hai con về nhé.